Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Ngày hôm nay Thanh Trần cùng với thạc sĩ tâm lý Tô Nhi A lại thêm một lần nữa được lắng nghe những câu chuyện của các mẹ bỉm sữa. Gì mà đứt khúc vậy? Em đang vừa nói vừa tập trung nhìn vô cái áo chị nó làm gì làm sao chị? Ô, tạo cảm hứng quá đúng không? Em hiểu như thế nào về cái hình này? Có hai ý nghĩa. Một là nghe câu chuyện khách mời thôi, đừng nói gì thêm. Đúng là câu chuyện khách mời là đã rất là cực phẩm rồi. Đúng rồi, đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai, đừng nên nhìn khách mời, người ta đẹp lắm. Đó, bởi vậy. Nhưng mà giờ mình đoán đi, cái ý nghĩa nào đúng? Chỉ có một cách thôi. Mời khách mời. Đúng rồi. Dạ xin mời khách mời của chúng ta ngày hôm nay. Dạ, em chào hai chị. Cái ý nghĩa thứ hai luôn, cái ý nghĩa thứ hai đúng không? Dạ, em tên là Nguyễn Thị Thanh Xuân, năm nay em 29 tuổi. Hiện tại em đang sinh sống và làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh. Công việc hiện tại của em là tiếp nhận hồ sơ thị thực xin visa đi Úc. Hồi vô gặp cái nhan sắc này là không muốn đi Úc luôn, ở lại Việt Nam luôn. Sao vậy chị? Đẹp quá. Dạ, em cảm ơn. Chị đã có mấy bé rồi, bé mấy tuổi rồi? Dạ, hiện tại em có một bé trai. Năm nay bé được hơn 2 tuổi ạ. Hơn 2 tuổi rồi, dạ. Chúng ta hãy nhớ lại khi mà mình biết tin mang thai nó diễn ra trong hoàn cảnh như thế nào ạ? Khi mà em được biết là em mang thai á, là em rất là hồi hộp, phần là lo lắng, thứ hai là rất là vui. Lo lắng là vì em cũng chưa có sẵn sàng nữa. Dạ, em cũng chưa có tìm hiểu gì về khi mình mang thai như nào và sinh con ra sao á, thì đó là một cái vấn đề lo lắng nhất là của em. Mà trước khi em mang thai á, là lúc đó là chồng của em đi Mỹ. Thì trước đó em đính hôn trước, rồi em mới đi hưởng tuần trăng mật. Là ở sinh thì cái chuyến đi sinh đó là chuyến đi định mệnh. Định mệnh của em là sau khi mà em thấy em trễ kinh 10 ngày thì em có gọi điện thoại cho chồng em là anh ơi em trễ kinh 10 ngày rồi. Trong cuộc đời em 26 năm chưa bao giờ trễ kinh hết, không biết phải làm sao nữa. Đến sau đó chồng em mới kêu là thôi mình đi mua que thử thai về thử đi. Thì anh em điềm tĩnh quá ha, anh rất là điềm tĩnh. Thì em cũng mua que thử và thử. Thì em mua que tầm 5 đến 10 que. Mà tầm 5 đến 10 que mà nói nhẹ như gió luôn. Tầm 5 đến 10 que, kiểu như là em vẫn có cảm giác nó còn ít hay sao vậy Xuân? Tại vì đó em cũng nghĩ là đó lần đầu tiên mà em cũng không biết như thế nào nữa. Trời ơi, có nhiều người ta nói mua phải 2-3 que là mình thấy là người ta cũng test dữ rồi. Tại vì người ta thử thì ít ra người ta cũng phải có một vạch đúng không? Em không có hiện vạch nào hết. Có khi nào em thử sai kỹ thuật không? Chắc là em thử sai á chị, đó là đến thường là thí dụ có hay không nó có vẫn hiện nó một vạch nữa, một vạch cơ bản. Giờ hiểu tại sao 5 đến 10 que rồi đó. Đó chứ xong rồi em mới cái gọi bạn em thì trong em có cái hội chị em bạn gì á chị, mình chơi với nhau hơn 10 năm. Hay bạn em kêu hay là mày đi thử máu ở bệnh viện đi. Thì em mới đi thử máu. Thì lúc em bước vô bệnh viện á, thử máu rồi xong đến người ta kêu là siêu âm. Thì chồng em mới thông báo cho 500 anh em luôn. Rồi bên đây là có hội chị em mình vừa, bên kia là có hội 500 anh em, công nhận lực lượng rất hùng hậu luôn. Tức là thông báo luôn cho nguyên gia đình chồng em nữa. Thế là con mẹ chồng em mới gọi thôi con đi về đi con. Tại mẹ chồng em hình như là đọc ở đâu á, người ta bảo là siêu âm nó ảnh hưởng tốt. Dạ đúng rồi. Thế kêu thôi con ơi con đi về đi con. Mẹ mua cho con 20 que, về mẹ thử với con luôn. Trời ơi. Đúng là mẹ làm con nấy phải không ạ? Công nhận có một cái sự tương ý ha, gọi là rất là hợp ý. Dạ đó, 20 que. Mà em đã đóng tiền theo khám rồi, đóng tiền siêu âm luôn, hết tất cả rồi. Em cầm cái tờ xét nghiệm máu á, thì em chỉ đọc cái chỉ số khúc ở trên đầu á, là cái chỉ số này là nó hiện là không có bầu. Thì em đọc cái khúc đó em không có đọc những cái khác ấy, mà những chỉ số khác là hiện là có bầu. Kinh nghiệm rút ra, người ta đã từng nói, cổ nhân đã nói là không thể ăn nửa bữa, ngủ nửa giấc, yêu bằng nửa trái tim. Hôm nay bổ sung thêm một vế, không thể đọc kết quả khám thai một nửa. Xong rồi em cầm vô em mới hỏi bác sĩ, là bác sĩ kêu không có đâu, cái điệp bầu chắc chắn luôn rồi. Đọc nguyên cái phần dạ đúng rồi. Nói chung em cũng buồn mà, tại vì em thứ nhất là em không nghĩ tới vấn đề em lấy chồng nè, thứ hai cũng chưa nghĩ vấn đề có con nữa. Khoan, có cái gì đó nó lấn cấn ở đây, em không nghĩ tới vấn đề em có chồng nhưng mà em đính hôn rồi. Dạ tại đính hôn, tại chồng em đi học ở Mỹ 1 năm, nếu em không đính hôn như đặt cọc vậy hả? Dạ đúng rồi cô chị. Mà lúc mà trong cái tiệc đính hôn của em hả, bố chồng em đứng trước bàn dân thiên hạ nói là phải có một bầu trước
khi mà đám cưới. Phải nói với em kêu thôi em sợ lắm, tại vì em thấy mọi bạn em có bầu á nó cũng vất vả nữa, em cũng hơi lo sợ vấn đề đó. Em kêu thôi ai vậy đâu có chuyến đi định mệnh nó làm em dính bầu luôn. Như vậy thì cái lo của Xuân là cái lo về cái sự sẵn sàng của mình thôi, chứ rất nhiều những cái điều kiện xung quanh là đang rất là thuận lợi với em rồi. Đúng rồi. Vậy thì trong quá trình mà mang thai vậy thì chỉ có những biểu hiện nào khiến cho chị cảm thấy khó chịu hay là khác trước quá nhiều, không thể thích ứng được không? Mẹ em là người phát hiện có bầu trước. Tại em đi về mẹ em kêu em là sao nhìn mày giống có bầu quá. Kêu sao có bầu được, con mới hết mà làm sao có bầu được. Nên rất là khó, em nghĩ là em không có thể nào dính bầu được rồi. Em ngủ rất là nhiều luôn chị. Ngủ nhiều? Dạ ngủ nhiều. Tại em cũng không ngủ á. Dạ. Đêm em buồn ngủ mức độ em ngủ gật mà camera bên công ty em quay lại luôn. Thì lúc mà em mang bầu là em thích ăn bún, ăn lẩu. Đặc biệt là em đi ăn bún mà em chưa kịp húp tô nước lèo á chị. Người ta bê đi em giận nguyên buổi luôn á chị. Em không biết tại sao luôn, em giận dọc đường, tức giận nguyên dọc đường luôn. Dạ. Cho nên người ta hay nói là tâm tính của mẹ bầu bất thường á, là như vậy. Nhiều khi giận vì những cái lý do mà tự nhiên giờ mình nghiệm lại mình cũng cảm thấy là rồi sao mình có thể lãng tới như vậy luôn á. Mà một phần nữa là em cứ đi làm là em thấy vui vẻ lắm chị. Mà cứ về nhà là em chửi chồng em à. Hả? Trời ơi, em về nhà em gọi FaceTime là tại vì ở bên Mỹ là nó hơn 12 tiếng bên mình á. Thì cứ về nhà là em đi làm về là em thấy bực bội trong lòng rồi hả, khó chịu mà cứ nói chuyện với chồng em một tí xíu là em cãi nhau. Là em chửi chồng em kêu suốt ngày em hát cho chồng em nghe không ạ. Chồng em gọi em chửi chồng em là hát hò đó chị. Hết ngày này hay ngày khác nên chồng em kêu hay là em đổi bài hát khác đi, bài này cao hoài anh nghe anh mệt quá à. Trong lúc mang bầu vậy thì chị có tìm hiểu những cái cách mà ăn uống khi mang thai làm sao để con đẻ ra cho nó thật là xinh đẹp, trắng trẻo, dễ thương được? Có chứ, trời ơi em chỉ thấy em da em ngâm không. Thôi hả, em sợ con em nó đen giống em nè. Từ lúc em biết có bầu là em không đụng một hộp cà phê luôn. Em chỉ ngày nào uống nước cam, nước táo, rồi người ta chỉ nước dừa hay nước mía gì em cũng uống hết luôn. Vì nhan sắc của con. Dạ đúng. Kỷ niệm mà khi mà tới ngày mình đi sinh á, nó có gì thú vị diễn ra không ạ? Dạ trước đó là 2 tuần là bác sĩ kêu em nở 2 phân rồi. Thế là em mới nói con em còn đúng 38 tuần mới ra nha, đừng có ra sớm luôn. Mất công không có tốt cho con mà cũng không có tốt cho mẹ đâu. Đúng 38 tuần nha. Thế là hôm đó đúng là ngày, tại vì con em sinh ngày 30 tháng 4, em sinh ngày 2 tháng 5. Mà lúc em sinh ngày 2 tháng 5 mà em thấy bạn bè không ai đi sinh nhật em hết trơn á. Em buồn lắm, tại vì cứ ngày đến ngày lễ 1 tháng 5 người ta nghỉ nguyên lèo luôn. Mà mẹ luôn luôn phải xác định là có hội chị em bạn gì bên cạnh cuộc đời, cho nên không có ai đi sinh nhật là cảm thấy rất đúng là buồn tẻ. Sao em nói là hay là con ráng qua khỏi cái ngày lễ luôn đi con. Phải, mà lúc đó ba của bé có về chưa? Không có về. Có nghĩa là hai mẹ con thôi. Đúng rồi, em tin đi một mình với mẹ em nữa. Dạ. Trước khi đi em nhắn tin cho hội chị em bạn gì em kêu là tao đi đẻ rồi. Luôn có một cái hội đó hiện diện. Dạ. Đó là nhắn tin chồng em là em đi đẻ đây. Rồi mỗi lần là em nhắn cái là mất hút luôn. Rồi trước khi đi em cũng tắm rửa sạch sẽ. Rồi em cũng đánh son nữa. Mọi người kêu là có bầu đi đẻ xấu lắm. Thì nói chung là nhợt nhạt. Em đánh son cho nó son đẹp đẹp vô. Hay đánh son xong rồi đến khi mà vô bệnh viện là em chưa có cơn đau. Nói chung là em cứ đi sòng sọc vậy. Đến hồi mà người ta đo tim thai rồi đó, bắt đầu em có cơn gò. Thì em mới hỏi mẹ em á là mẹ sao con mắc vệ sinh à, con không có nó. Mà mẹ em kêu mẹ không có biết nữa, 30 mấy năm mẹ không có đẻ được, mẹ không có nhớ. Quên rồi, không nhớ rồi. Sau 30 mấy năm mẹ quên rồi. Đúng là 30 mấy năm, tại mẹ em năm nay 60 mấy tuổi rồi. Vô bệnh viện cơn gò nó càng lúc càng nhiều. Mà bác sĩ kêu là không có được rặn. Mà em nghĩ sao vô bệnh viện mà em mắc rặn lắm rồi mà sao vẫn chưa cho em đi đẻ nữa. Mà tim hai con em á, cái độ gò nó như đồ thị hình si đó chị. Nó đi lên đi xuống. Hồi chuyển vô phòng xanh. Em nằm đó xong bác sĩ kêu em có muốn chích ghi tên màng cứng không? Thế em nói bác ơi em không có đau đẻ, em chỉ có mắc đi vệ sinh thôi. Cứ vật qua vật lại vật tới luôn. Bác lại vô hỏi con có muốn chích ghi tê nữa không? Con không, con không có bao đẻ. Em cứ dặn bác như vậy. Thôi rồi mấy bác cứ xì xào kêu là mua em sao đỏ vậy, mà trong cái xét nghiệm máu của em là em bị thiếu máu. Mấy bác hỏi con có biết là con bị thiếu máu không? Kêu dạ con biết chứ. Sao môi con đánh gì đỏ dữ vậy? Em không biết trả lời làm sao, tại em nghĩ đánh thì cho nó tươi tắn lên á. Này làm quá rồi. Thế hồi em nở 4-5 phân mấy bác chỉ em vô phòng kia, em kêu lại chờ em được đi đẻ rồi.
vẫn chưa được đẻ chị, chưa vỡ ối nữa. Đó là bác sấy nước ối của em, mà trước khi đi á mẹ em kêu đừng có để vỡ ối nha, để vỡ ối hồi đẻ rặn nó đau lắm, nó rát lắm. Thế bác sấy nước ối, em kêu bác ơi bác sấy nước ối con, hồi con đẻ con đau, con rát thì sao? Bác hỏi ủa ai nói con vậy? Dạ má con nói con vậy đó. Sao bác kêu vậy thôi con nghe bác sĩ hay nghe má con kêu vậy. Chị thấy mâu thuẫn hồi nãy lúc đầu hỏi mẹ ủa ba mấy năm rồi tao đâu đẻ ra tao không nhớ mà tự nhiên nhớ chi tiết cái vụ ối. Cái ký ức thì nó lại nhớ theo kiểu khác, nó không có nhớ liền mạch và đầy đủ, nó sẽ được nhớ một cách cục bộ theo kinh nghiệm dân gian. Thế để cho nó nở nhanh hơn. Khi mà em đau quá hết chịu nổi rồi, bác kêu là sao giờ muốn chích ghi tê màng kính nữa không? Rồi bác đó rất là kiên trì đúng không chị, vô phòng em 2-3 lần dịch vụ đó rất là kiên trì luôn. Cuối cùng mà em có chịu chích hết nổi rồi, chích mới thuốc vô cái em ngủ luôn chị. Em ngủ đến khi em nở được 8 phân thế là bắt đầu em đẻ thường. Một chị thì leo lên bàn của em ấn cái bầu xuống, một bác đỡ chính, một bác đỡ phụ ở dưới thì cứ kêu cố lên rặn đi em rặn hồi em hết hơi, em hết rặn, em bé tuột lên á. Nó lúc mà rặn thì nó tuột ra mà sau lúc mà hết hơi nó lại tuột lên lại. Thế nhiều lần như vậy bác kêu là thôi lên lầu mổ. Cuộc đời em là vừa đau đẻ mà còn vừa đau vết mổ nữa. Em không đơn côi đâu, không sao đâu, chị cũng đau vậy mà, yên tâm. Ủa là chị có nghĩa là chị rặn mà nó không ra được bộ phận nào của bé luôn. Đúng, tức là người ta đã thấy được cái đầu rồi nhưng mà nó vẫn chưa có ra được cái qua khỏi cái tử cung hay sao. Không, thực sự thì một vài trường hợp thì cái sự chỉ định mổ lúc này là nó cần thiết, tại vì có thể nó sẽ làm ngộp bé mà nếu như chúng ta không có cho con ra ngoài kịp thì có thể là rất là nguy hiểm. Lúc mà em được đau mổ chú em về phòng hồi sức á, em với chị đó mổ lần 2. Chị kể chuyện cho em hết nguyên cái lần 2 chị đi mổ sao luôn. Chị kêu lần 2 mổ đau lắm em ơi. Rồi chị gái em nói em ơi con em xấu lắm, sao hai đứa mày đẹp mà mày đẻ đứa con xấu dữ vậy? Trời nghe sốc quá. Thôi em kia lúc có nghĩa là em chưa gặp con luôn. Dạ đúng rồi, em mới chuyển từ hồi sức lên phòng á, thông báo một cái tin rất là hùng tin vậy. Rồi sao em nghĩ đâu ủa em nhớ ngày nào em cũng coi hình em bé búp bê mắt tròn to rồi da trắng trẻo xinh đẹp mà sao kỳ vậy. Tại vì lúc mà bác sĩ đặt ấn bụng của nhiều á, bé nó bị tím á chị, nó bị tím hết nửa người, nó bị sưng. Đến lúc mà chị em thấy là bé nó bị sưng hết người rồi, sau đến khi mà đưa em bé về thì em bé lại bình thường, hồng hào, dạ lại cũng dễ, cũng không có đến mức độ mà nó xấu như mọi người nói. Theo em nghĩ là với một cái tinh thần rất là độc lập và rất là gọi là hồn nhiên của chị thì cái chuyện mà stress sau sinh đối với chị là cũng không xảy ra đâu hả chị? Không, cái thời gian mà stress sau sinh là em cũng có, nhưng mà tại vì em không biết, tại vì em cứ nghĩ là em sinh em bé ra là mình sẽ không có phải làm gì hết, nó như màu hồng vậy chị. Đến khi mà sinh em bé ra em mất ngủ nè, rồi em phải hút sữa, rồi em bị tắc sữa, rồi em cho em bé bú rồi nó khóc. Mà em thì kiểu như là trước giờ mình đi học rồi mình đi chơi rồi mình đi làm, mình không có phải làm một cái công việc nào hết, nên mình không có nghĩ là khi mà mình làm mẹ mình phải làm đảm đương hết tất cả mọi việc như vậy. Mới chợp mắt cái con đã uống sữa rồi lại phải pha hâm sữa, và tại vì em cho bé bú trực tiếp nên vừa phải hút sữa mà còn vừa cho bé bú, rồi đi rửa ráy này nọ. Còn tất cả mọi thứ là em tự làm thì em cảm thấy nó với lại cuộc sống của mình nó hơi đảo lộn. Dạ đúng, mà đảo lộn nhiều quá. Với lại em kiêng cữ trong vòng 3 tháng á chị, thì em không có được ra đường. Mà trước giờ cái chân của em là chân đi rồi, không có được ra đường, em cảm thấy khó chịu lắm. Nhưng mà ở nhà với lại cũng không có ai tâm sự mình á, tại vì mẹ em cũng lớn tuổi, cũng không có phải là cùng. Chồng em ở Mỹ vẫn còn bên kia chưa về, không về thăm. Dạ, tại vì anh học phi công á, nên nếu mà về mất một thời gian học kéo dài, về sau này sẽ về lâu hơn. Thế em nghĩ là nếu mà về cái mình lại buồn nữa, cứ ở đó học cho rồi xong rồi về, chứ nếu mà về cứ lắt nhắt vậy mình cảm thấy mình bị tủi thân, bị tổn thương nữa. Chồng em muốn về thời gian em sanh mà em không chịu. Thật sự là em lúc đó em không biết là đó là mình bị trầm cảm, là tính tình của em thay đổi là một nè, cáu giận nhiều hơn, tức giận nhiều em hơn. Không biết em bị trầm cảm, nhưng mà em có nhận ra là mình đã dễ nóng giận hơn không? Dạ, cái đó là em không nhận ra, nhưng mà cũng chị gái em á, chị gái em có nhắn tin cho chồng em là dạo này Xuân nó thay đổi nhiều quá. Thời gian đó em còn có những cái suy nghĩ tiêu cực nữa chị. Là lúc đó em có 2 lần. Một lần em nằm cạnh con em thôi, em nghĩ bây giờ hay mình lấy cái chăn mình chùm lên đầu nó. Xong rồi em đã chùm rồi, chùm em bé lên rồi, nhưng mà cuối cùng em lại dở ra.
Chị chùm lên luôn. Em cái lý do gì mà tại cái thời điểm đó mình bật ra cái ý nghĩ đó? Em không biết luôn á chị. Có nghĩa là trước đó nó cũng không có một cái sự kiện nào để làm cho mình cảm thấy bực bội hay là khó chịu? Không, cái những lúc em không có bực mình gì hết, nhưng mà em cũng có những cái suy nghĩ đó luôn. Xong rồi đó là lần thứ nhất. Lần thứ hai là lúc đó con em ngủ, là em đứng bế bé rồi vỗ đít cho bé để bé ngủ á, thì tự nhiên có một cái suy nghĩ thôi, nó lóe trong đầu em á là hay là mình thả tay xuống đi. Nhưng mà em không có làm. Mà lúc đó em cảm thấy em rất là ghét con em luôn. Em có những cái suy nghĩ là vì con em, cuộc sống của em có những cái thay đổi, những đảo lộn hết tất cả luôn. Rồi em muốn đi ra ngoài cũng không đi được. Thời gian mang thai em không nghĩ chồng em bên cạnh, nhưng mà khi mà sinh em bé rồi á, người em cần nhất là lúc nào cũng là chồng em. Thì lúc đó là chắc có thể là đó là những yếu tố mà khiến em rất là cảm thấy là không thích bé, không rất là ghét bé luôn. Tức là mọi cái điều không hài lòng trong cuộc đời của mình lúc này mình đều nhận ra rằng con là nguyên nhân. Dạ đúng con rồi. là nguyên nhân. Vì có con mà cái thời gian mình bị kìm hãm, vì có con mình không đi ra ngoài. Rồi tại vì có con mà bây giờ cái cảm giác cô độc này mình lại thèm và cần một cái người chồng cạnh bên mà chồng lại không có. Ví dụ chồng cũng không có ở bên cạnh, nhưng mà nếu như không có con thì chắc là mình cũng chả có cái điều khó chịu như vậy. Đúng rồi. Và quy hết mọi chuyện lại là vì cái sự tồn tại của bạn nhỏ. Đúng, em có bao lâu thì em thoát khỏi cái điều đó? Bao lâu á chị? Hơi lâu á chị. Sau này bé được 1 tuổi, mọi người cứ bảo là bé rất là hợp tác với mình, nhưng mà mình em cứ cảm thấy là vì bé mà bây giờ cuộc sống của em nó không có được như trước nữa. Là những cái kế hoạch của mình không thực hiện được nữa với cái sự ra đời của con. Cũng có khoảng thời gian lúc mà em mới đẻ xong mà em cũng nói trời hiện tại thằng này mà giờ vậy tại đẻ nó ra mà xong vậy nè. Xong rồi cái mẹ mới nói là ủa đâu có ai ép mày đẻ nó đâu, đây là tự nguyện mày có bầu, tự nguyện mày đẻ nó ra, xong mày đổ hết cho nó, mày thấy tội nghiệp nó không? Xong em nghe vậy em nói cũng đúng, tự nhiên cái đổ hết cho con vậy cũng kỳ. Rồi do mình chứ do ai? Mà ý là một người phụ nữ chỉ có đẻ 1-2 lần trong đời thôi thì mình ráng vì con, mình có nghĩ xấu con như vậy, tội nghiệp nó. Đó thì lúc đó mới có những cái suy nghĩ tích cực lên. Trên như là sống trong đời chỉ có 1-2 lần vậy thôi thì có gì đâu, bình thường. Đó mới bắt đầu mới có thể tích cực trở lại với những nhưng cái mà suy nghĩ. nếu như bấy nhiêu là chưa giải quyết được vấn đề đâu. Nếu như mà mình cứ ám thị là một bước đầu tiên cần làm để mình có thể khôi phục lại cái điều dễ chịu. Nhưng mà nếu như chỉ dừng ở đó thì cái sự bế tắc nó vẫn còn. Lúc đó con em được 7 tháng thì chồng em có đi học ở Mỹ về, thì em có ngồi nói chuyện với chồng em là bây giờ từ trước giờ em cuộc sống em như vậy, mà sau khi lấy anh em đã thay đổi. Em từ một đứa con gái mà không biết làm việc nhà luôn, không biết làm một việc gì hết, bây giờ có em bé cái em phải làm hết tất cả mọi thứ, là cuộc đời của em đã thay đổi hết 180 độ. Như là bị cuộc đời nó đánh úp á, mình bị tập kích kiểu như vậy. Xong rồi em nói là bây giờ anh phải hỗ trợ em để tránh cái tình trạng mà em cứ đổ lỗi cho đứa bé. Đứa bé không có thể nào mà có lỗi hết. Là anh phải hỗ trợ em những công việc như vậy. Đúng rồi. Ví dụ như em bây giờ em cho con uống sữa hay gì thì anh phải thay quần áo cho con, mình phải phân công ra, chứ một mình em làm hết em cảm thấy rất là áp lực. Ví dụ em cứ ngồi làm mà anh cứ ngồi bấm điện thoại hay ngồi coi tivi bóng đá, đó là em càng khó chịu hơn nữa. Thật ra em chỉ cần anh hỗ trợ em một phần nào đó cho em cảm thấy vui thôi, chứ nếu như là phụ nữ mà em cảm thấy em làm hết tất cả và em cảm thấy em buồn lắm, thì chồng em cũng đồng ý để hỗ trợ em, thì bây giờ anh cũng có thay đổi tích cực hơn. Hôm nay trong một bỉm sữa nhắn gửi, chị có muốn nhắn gửi đến ai hoặc thì có thể nhìn thẳng vào nhắn gửi. Đầu tiên á em sẽ gửi lời cảm ơn mẹ em, là người đã hỗ trợ em rất là nhiều trong việc thứ nhất là em mang thai, rồi em sinh đẻ nữa. Cũng cảm ơn ba mẹ chồng em. Thời gian chồng em đi Mỹ em cũng qua đó ở một thời gian và hỗ trợ về em kinh tế cũng như là tinh thần. Người cuối cùng em muốn gửi là cảm ơn chồng em, là nhà tài trợ chính cho cuộc đời em và con em. Rất là dễ thương luôn. Thực ra với câu chuyện của Xuân ngày hôm nay thì chị gọi là cái điều làm cho chị ấn tượng nhất á, và chị nghĩ là chị rất là mong muốn mà chúng ta khi theo dõi chương trình này chúng ta cũng kịp thời nhận ra, đó là cái sự chuẩn bị tâm thế làm mẹ. Thực tế thì đứa trẻ nó đến với cuộc đời mình nó không phải là một con búp bê. Cái cơ chế căn bản nhất mà chúng ta có thể thấy được trong cuộc sống của các mẹ bỉm sữa, đó là việc mà chúng ta đã không có sẵn sàng cho cái hành trình đó. Và khi hành trình đó nó tới thì chính cái sự lúng túng đó nó làm cho chúng ta cảm thấy bị trầm uất, khó chịu, và chúng ta gọi là trầm cảm sau sinh. Điều này có nghĩa là chủ động một tí thì nó sẽ có một cái tương lai bình yên một chút.
Xin cảm ơn những lời chia sẻ của chị Tô Nhi A. Và chương trình Chat với mẹ bỉm sữa của chúng ta ngày hôm nay đã kết thúc rồi. Chương trình được phát sóng vào lúc 15h20 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Và trong trường hợp mà chúng ta không kịp xem chương trình ở trên sóng TV, chúng ta hoàn toàn có thể mở lại kênh YouTube MCV Media hoặc là cổng thông tin Love TV để chúng ta theo dõi lại toàn bộ câu chuyện quý vị nha. Những mẹ bỉm sữa nào chúng ta đang muốn được tham gia chương trình thì đừng quên đăng ký tại fanpage là Gia Đình TV mọi người nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Thì bác sĩ cũng nghi là em có bầu. Lúc đấy em mừng lắm, thật sự là run luôn đấy. Em điện về anh ơi, hình như bác sĩ nói là nghi là có bầu. 10 ngày thì chưa có, xong là bác sĩ thử máu. Trong cái thời gian thử máu thì em đi toilet thì em lại có cái bầu. Sụp đổ. Về đường em khóc quá trời luôn. Chat với mẹ bỉm sữa tập 48 sẽ được phát sóng vào lúc 15h20 thứ Bảy ngày 31 tháng 8 năm 2019 trên kênh HTV7.